Soja ngăn bà mẹ chồng nhào bột làm bánh, cô còn làm bột rơi lên người bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng thấy cô lãng phí nên đẩy cô ra. Nashima cũng không cho cô tiếp tục làm phí bột, rồi khiến cô ngã xuống. Soja đứng dậy và bắt đầu kiếm cớ. Cô nói, quần áo của cô bị Nashima làm bẩn, bộ đồ này cô không mặc nữa. Cô bắt Nashima phải mua đồ mới cho cô. Soja đúng kiểu hay gây chuyện, sáng sớm đã bắt đầu rồi. Nhưng Nashima cũng không dễ nhường, cô ấy liền phản ứng lại với Soja, nói rõ là sẽ không mua quần áo mới. Nếu Soja còn tiếp tục làm ồn, thì cô ấy sẽ tiếp tục xử lý tới cùng. Soja biết Nashima không dễ đối phó, nên quay người đi vào phòng khách. Nashima rảnh tay một chút, liền lấy chổi ra quét nước đọng trong sân. Trong nhà đúng là chỉ còn lại 2 con gà con. Chuyện này chắc chắn có liên quan tới Soja. Ngoài cô ra thì chẳng ai làm vậy cả. Ông bố chồng nằm nghỉ trên tấm thảm. Soja bế cặp song sinh bước ra khỏi phòng, rồi vào bếp pha sữa cho 2 bé. Bà mẹ chồng ngồi trong bếp nhào bột. Lúc này Nashima đi vào. Cô ấy muốn giúp bà mẹ chồng nhào bột, nhưng bà mẹ chồng bảo thôi, bà vẫn còn làm được. Bà bảo Nashima ra ngoài tìm thử, con gà con bị mất. Nashima nói với bà, lúc nãy cô đã quét sân một lượt rồi, chỉ thấy đúng 2 con gà thôi, con mất kia chắc không tìm lại được nữa. Bà mẹ chồng thở dài, nói thôi bỏ qua, bà cũng không tìm nữa. Ông bố chồng nghe chuyện gà con bị mất, cũng thấy tiếc lắm. Dù biết có thể do Soja gây ra, ông cũng không nói, vì ông không muốn chỉ vì một con gà mà cả nhà lại ầm ĩ thêm. Ông chỉ dặn bà mẹ chồng, hôm khác mua thêm vài con về nuôi. Soja lập tức nói không được mua gà nữa, vì cặp song sinh còn nhỏ, nuôi gà trong nhà không sạch sẽ. Nếu bà mẹ chồng còn mua thêm, thì cô không đảm bảo sẽ không mất nữa. Chỉ nghe mấy câu đó thôi, cũng đủ hiểu chuyện gà mất có liên quan tới cô rồi. Ông bố chồng nói, nuôi gà là để có trứng ăn, có trứng thì cặp song sinh sẽ được bồi dưỡng, để các bé khỏe hơn, lớn nhanh hơn. Soja nói, gà nuôi 2 tháng rồi, mà đến giờ vẫn chưa có trứng, nuôi tiếp làm gì nữa chứ? Cô nói thẳng, thà đem 2 con còn lại chế biến luôn. Bà mẹ chồng làm bánh ngoài sân, Nashima đứng cạnh phụ một tay. Nashima chăm chỉ giống cô vợ cả. Bà mẹ chồng từng chứng kiến chuyện cũ của cô vợ cả, nên bà đối xử với Nashima còn tốt hơn trước rất nhiều, vì Soja chẳng đáng tin. Nếu Nashima cũng rời đi, thì thật sự không còn ai chăm sóc họ nữa. Khi làm bánh, bà mẹ chồng nói với Nashima, trong phòng bà có khăn sạch, bảo Nashima mang ra thấm nước, rồi đem lại cho bà. Ở đây nóng quá, bà muốn lau mồ hôi cho đỡ mệt. Nashima bảo bà nghỉ đi, cô ấy cũng có thể làm bánh được. Nhưng bà mẹ chồng nói thôi, Nashima mỗi ngày làm việc nhà đã rất vất vả rồi, bà muốn chia sẻ bớt cho cô, không muốn cô quá mệt. Dạo này bà mẹ chồng cư xử tốt hơn, bà đã biết quan tâm Nashima. Có lẽ cũng vì chuyện của cô vợ cả trước đây, chính sự ra đi của cô ấy khiến bà mẹ chồng biết trân trọng hơn. Mọi người thấy có đúng không? Nashima đi vào phòng khách, bà mẹ chồng cũng làm xong bánh rồi. Bà dặn bọn trẻ tạm thời đừng ăn vội, đợi nguội rồi hãy ăn, cẩn thận nóng miệng. Nashima ở trong phòng khách, gặp Soja đang ngồi dưới đất uống trà. Cô hỏi Nashima bánh của bà mẹ chồng làm xong chưa? Cô nói cô đang đói rồi. Nashima nói cô chẳng giúp gì cả, dù có xong cũng không đến lượt cô ăn. Ông bố chồng muốn dùng gậy ngăn cô lại, nhưng Soja né được. Ông bố chồng nói Soja chỉ biết ăn. Ông gọi cô quay lại ngay, không cho cô ăn bánh. Soja nói cô nhất định phải ăn. Cô còn thách ông đứng dậy ngăn cô. Nói rồi cô đặt 2 bé song sinh xuống đất. Cô bảo ông bố chồng trông giúp 2 bé, còn cô đi ăn bánh đây. Ông bố chồng tức lắm. Ông bắt đầu gọi con trai lớn. Con trai lớn đi ra. Anh hỏi ông bố chồng có chuyện gì. Ông nói Soja không làm gì cả, chỉ chăm đòi ăn bánh. Ông bảo con trai lớn đi ngăn Soja lại và mang bánh đã làm xong vào trong, đặt ngay trước mặt ông. Ông bố chồng nhìn con trai lớn ra sân. Soja đứng trước bà mẹ chồng mà chưa ăn được, có lẽ vì bánh mới làm còn nóng. Con trai lớn bảo Soja rời khỏi đó. Anh nói không cho cô ăn bánh. Soja nói bánh làm xong thì cô phải được ăn, không ai ngăn được cô. Cô còn gạt con trai lớn ra, bảo anh đừng cản cô ăn. Soja chạy tới định ăn bánh. Cô kéo con trai lớn ra khỏi đường, rồi thúc bà mẹ chồng làm nhanh lên. Bà mẹ chồng nói có xong cũng không cho cô ăn. Soja còn định đá làm đổ cái chảo làm bánh. Hành động đó làm con trai lớn nổi nóng. Anh nói đã bảo không cho cô ăn bánh, sao cô còn định làm hỏng hết vậy? Soja nói bánh làm ra là để ăn, không cho ăn thì làm gì? Con trai lớn nói bánh đúng là để ăn, nhưng mà không phải cho người, chỉ ăn mà không làm gì ăn. Nếu cô muốn ăn bánh thì cầm chổi quét sân thêm một chút, quét xong rồi mới được ăn. Soja mắng con trai lớn nói chuyện kỳ quặc.
cơ mà. Nasima đã dọn sân sạch rồi, sao còn bắt quét nữa? Con trai lớn vẫn nói y như cũ, không làm thì không có ăn. Soja đứng bật dậy định lao tới con trai lớn. Cô muốn đẩy anh về phía bếp, nhưng con trai lớn né được. Con trai lớn phản ứng lại ngay, rồi kéo Soja tiến gần khu bếp. Soja thấy vậy thì bắt đầu sợ. Cô lập tức xuống giọng xin thôi. Con trai lớn cũng không muốn làm quá, nên buông tay ra. Anh cảnh cáo nếu cô còn quậy nữa, anh sẽ không nhường nữa đâu. Soja thấy cứng không được thì đổi sang mềm. Cô nói cô đói rồi, cô muốn ăn bánh. Con trai lớn nói, lúc làm bánh cô không giúp, đến lúc ăn thì chạy nhanh nhất, muốn ăn thì chờ mọi người ăn cùng. Soja nói, cô muốn ăn ngay bây giờ, nếu con trai lớn không đưa bánh cho cô, thì cô sẽ tự giành lấy. Con trai lớn để đuổi Soja đi, anh lấy một miếng than đang nóng ở bếp. Soja thấy vậy liền né ra xa, nhưng cô cũng không chịu đi hẳn. Thấy con trai lớn không đuổi theo, cô lại từ từ tiến lại gần, miệng vẫn là đòi ăn bánh. Con trai lớn cũng hết kiên nhẫn rồi, anh bắt Soja đi khỏi đó, không cho ăn. Soja nghe vẫn không có bánh ăn, liền chộp lấy cổ con trai lớn một cái, nhìn là biết làm mạnh tay. Con trai lớn lúc này thật sự nổi giận, anh nhặt thứ gì đó dưới đất, rồi chạy khắp sân đuổi Soja ra ngoài. Soja đúng là khiến người ta mệt thật, không ăn được bánh, cô lại nảy ra ý xấu khác. Cô chạy tới chỗ đang phơi lúa mì, rồi nói với con trai lớn, nếu không đưa bánh cho cô ăn, cô sẽ làm đổ hết lúa mì xuống đất, để mọi người khỏi có gì dùng nữa. Ba mẹ chồng đang chở lúa mì phơi, thấy lúa mì đã khô rồi, bà gọi Soja và Nasima ra giúp, để cùng nhau đóng bao lúa mì. Nhưng bà gọi mãi, chỉ có Nasima ra thôi. Con trai lớn vẫn đứng gọi ngoài phòng khách, mong Soja chịu ra phụ một tay, nhưng Soja vẫn im lặng. Thế là con trai lớn cũng không gọi nữa. Lee Min-ho nói với ông bố chồng, chân em bị rằm đâm vào, đau lắm luôn, em muốn ông bố chồng mua cho đôi giày mới. Ông bố chồng bảo trời nóng thế, mang giày làm gì, rút cái rằm ra là xong. Ông bố chồng đúng là tiết kiệm quá, mua đôi giày cho cháu cũng không nỡ. Bà mẹ chồng giục Nasima, nhanh đóng lúa mì vào, vì cũng muộn rồi, lát nữa lại phải lo nấu cơm. Ông bố chồng thấy tấm chăn ngoài sân chưa giặt, còn đang ngâm trong nước. Ông hỏi chăn của ai đó. Con trai lớn nói là chăn của Soja. Cô trải xuống đất nằm ngủ đó. Ông bố chồng bảo con trai lớn đi gọi Soja ra giặt, không giặt nữa là mùi lên luôn. Con trai lớn chạy vào nhà, thấy Soja đang ngồi góc phòng khách bấm điện thoại. Con trai lớn hỏi cô, nãy anh gọi em ngoài kia lâu vậy, sao em không trả lời? Soja nói sao cô phải trả lời, cô đâu có rảnh, cô đang xem điện thoại mà. Con trai lớn bực quá, gõ nhẹ cô mấy cái, rồi bảo cô bỏ điện thoại xuống ngay, ra ngoài giặt cái chăn của cô đi. Soja nói, chăn đâu phải chỉ mình cô nằm, đêm qua anh cũng nằm đó mà, sao lại bắt cô giặt, anh phải bảo Nasima giặt cho anh chứ. Con trai lớn dẫn Soja ra cửa sổ, anh chỉ ra ngoài và nói, bà mẹ chồng và Nasima đang đóng lúa mì. Anh gọi cô mãi mà cô không ra, chỉ trốn trong nhà chơi điện thoại, không ra phụ đóng lúa mì cũng được, nhưng cái chăn cô nằm phải tự giặt chứ. Soja ra sân rồi la lên với Nasima, cô nói hai người ở chung một phòng, cái chăn đó Nasima cũng có phần, đóng xong lúa mì thì đi giặt chăn đi. Con trai lớn nói, trong phòng có 2 tấm chăn, tấm này là chăn cô nằm mà, sao lại bắt Nasima giặt, tấm này là chỗ cô nằm ngủ, không thể bắt Nasima giặt được. Soja nói, tối nay cô sẽ nằm tấm chăn kia, thế thì tấm này thành chăn của Nasima rồi, nếu Nasima không giặt thì cô ngủ thẳng dưới đất luôn. Ông bố chồng chỉ tấm chăn nói, đây là chăn Soja nằm, vậy thì Soja phải tự giặt, không giặt thì đừng ở nhà lớn nữa. Con trai lớn cũng bảo cô mau giặt đi. Chăn của Soja ngâm nước mà không ai giặt, nhìn là sắp bốc mùi rồi. Cô cứ bắt Nasima giặt cho cô, nhưng Nasima không chịu, thế là hai người lại cãi nhau. Ông bố chồng tới nói cho ra lẽ, ông nói, đến chăn mình nằm còn không giặt thì cứ nằm đất mà ngủ, nhà không có chăn khác cho cô đâu. Nasima kéo Soja lại chỗ chăn, bảo cô mau giặt đi cho xong, nhưng Soja lại nói Nasima xen vào chuyện không cần thiết, còn đuổi Nasima đi. Ông bố chồng cầm giày đuổi theo ép Soja giặt, lúc đó Soja mới chịu giặt. Cô đứng trong chậu, lấy chân dẫm dẫm. Soja đúng là lời thật, không hiểu con trai lớn và Abu thích cô ở điểm nào, còn tranh nhau cưới cô về nữa. Dẫm được một lúc, Soja lại dừng, cô kêu con trai lớn tới giúp. Cô nói chăn khó giặt quá, con trai lớn bảo cô tự giặt đi. Soja lại nổi nóng, rồi hất luôn cái chậu đổ tung ra. Cô nói không giặt nữa, ai thích giặt thì giặt đi. Con trai lớn tức đến phát điên, anh nói nếu Soja không muốn giặt thì cũng đâu cần lật đổ cả cái chậu như vậy. Soja nói chăn của cô muốn làm gì thì làm, gặp kiểu Soja như vậy,
Con trai lớn cũng chẳng buồn nói nữa, anh kệ cô muốn làm sao thì làm. Nhưng Soja vẫn chưa chịu dừng. Cô bảo tối nay không có chăn trải thì cô sẽ nằm chăn của con trai lớn, còn cái chăn dưới đất để anh nằm. Con trai lớn không nhịn nổi nữa. Anh kéo Soja tới chỗ cái chăn, rồi lật cái chậu đang úp ngược lên, bỏ cái chăn vào lại trong chậu, nói nếu cô không giặt thì anh sẽ xử cô ngay. Soja thấy con trai lớn nổi giận, trong lòng cũng bắt đầu sợ. Cô nói cô giặt ngay đây, bảo anh đừng nóng nữa. Lúc đó con trai lớn mới chịu thôi. Trong lúc Soja giặt chăn, bà mẹ chồng và Nashima vẫn tiếp tục đóng lúa mì. Bà mẹ chồng nói Soja là đứa con dâu tệ nhất bà từng gặp. Biết Soja thế này, ngày xưa bà đã không để Abu cưới cô ta. Giờ thì hay rồi, chỉ vì rước Soja về nhà, vợ cả bị cô ta đuổi đi, còn Abu thì bị Soja sai ra ngoài kiếm tiền, đi làm kiếm việc, cuối cùng chẳng kiếm được đồng nào, mà người cũng không thấy về. Giờ thì con trai lớn lại cưới Soja, mà cô ta vẫn chứng nào tật nấy, lại tiếp tục gây chuyện với mọi người. Bà mẹ chồng dặn Nashima phải đề phòng Soja, cô ta xấu tính lắm. Nashima nói cô sẽ cẩn thận. Trước đây con trai lớn thích Soja thế nào, giờ anh ghét cô ta y như vậy. Soja đúng là con sâu làm dầu nồi canh, đặt ở đâu cũng thấy khó chịu. Cô ta vừa ham ăn lười làm, lại còn thích gây chuyện, ngày nào cũng làm cả nhà náo loạn. Như chuyện hôm nay vậy, chăn ngủ của Soja bẩn rồi, cô ta lười đến mức không thèm giặt, còn tính bắt con trai lớn giặt giúp. Con trai lớn sắp phát điên luôn. Điều anh không ngờ là trước và sau khi cưới, Soja thay đổi quá nhiều. Nếu không vì đói phải ăn, chắc cô ta còn lười mở miệng luôn ấy. Ông bố chồng đang được Nashima chăm sóc, ông bảo Nashima cắt móng chân cho ông. Từ vợ cả tới Nashima bây giờ, ông đều từng bắt họ cắt móng chân cho mình. Nhìn cảnh này ai cũng thấy khó chịu. Ông bố chồng đúng là biết làm quá, bắt con dâu cắt móng chân cho mình luôn. Chắc mọi người xem cũng thấy bực. Soja đứng bên cạnh cũng nhìn thấy. Cô la lớn gọi Nashima, không cho cô ấy cắt móng chân cho ông bố chồng nữa. Cô nói, ông bố chồng làm vậy là không công bằng với Nashima. Dù ông có không cúi xuống tự cắt được, cũng không đến lượt con dâu làm việc đó. Phải để bà mẹ chồng làm mới đúng. Để bà mẹ chồng cắt cho ông là hợp lý nhất. Tuy mình không ưa Soja, nhưng câu này cô ta nói đúng thật. Ông bố chồng bắt con dâu cắt móng chân cho mình thì đúng là quá đáng. Mọi người thấy vậy có đúng không? Con trai lớn còn đứng ra đỡ lời cho ông bố chồng. Anh nói, Nashima cắt móng chân cho ông bố chồng là chuyện bình thường. Nếu Soja thấy khó chịu thì qua đây cắt cho ông bố chồng đi. Soja nói, trước đây ông bố chồng từng bắt cô cắt móng chân cho ông, thà bị ông mắng còn hơn cô làm. Cô nhất quyết không cắt. Ông bố chồng bắt con dâu cắt móng chân là ông làm sai. Cô cứ la bắt Nashima dừng lại, không cho cô ấy cắt nữa. Con trai lớn ném dép vào Soja, bảo cô im lặng lại. Soja tức quá, chạy tới ngăn Nashima cắt móng chân cho ông bố chồng. Ông bố chồng cầm gậy gõ Soja, bảo cô đừng phá nữa. Ông còn chưa cắt xong móng chân, Soja chộp lấy cây gậy của ông, rồi giật luôn về phía mình, tiếp tục ngăn không cho Nashima cắt móng chân cho ông bố chồng. Con trai lớn bắt Soja đi giặt chăn, nhưng cô ngồi lì dưới đất, nhất quyết không giặt. Con trai lớn đành quăng hết chăn lên người cô. Soja nói, anh có quăng bao nhiêu cũng vô ích thôi. Cô nhất quyết không giặt. Cô bảo, dù sao mấy cái chăn đó cũng là anh dùng, anh không giặt thì khỏi có mà dùng. Con trai lớn tức điên luôn, không thì anh cũng chẳng làm vậy. Thấy Soja nằm lăn ra đất, không chịu đứng dậy, con trai lớn lại định lao tới xử tiếp, nhưng thấy Soja khóc, anh không làm căng nữa, quay đi luôn. Nhưng vẫn dặn Soja, tốt nhất là đi giặt chăn đi. Soja nằm một lúc, rồi đột nhiên đứng dậy đi kiếm chuyện với Nashima. Cô bắt Nashima giặt chăn cho mình. Lúc đó Nashima còn chưa kịp phản ứng, vẫn đang cắt móng chân cho ông bố chồng. Con trai lớn tới tác động Soja một cái. Soja hỏi mình làm sai chỗ nào, sao con trai lớn cứ đánh cô. Con trai lớn nói, chăn của mình mà còn không chịu giặt, còn hỏi sai chỗ nào à. Soja bảo con trai lớn cũng từng nằm lên chăn, nên anh phải giúp cô giặt. Soja đúng là nói ngang không chịu nổi, vì trốn giặt chăn, cô thà bị đánh cũng chịu. Cuối cùng Soja bị xử một trận, mới chịu đồng ý đi giặt chăn. Tưởng chuyện giặt chăn là xong rồi, ai ngờ mặt con trai lớn còn bị Soja cào chảy xước. Anh còn ngồi mách với ông bố chồng. Ông bố chồng thấy mặt con trai lớn bị thương thì xót lắm. Ông kể chuyện con trai lớn bị thương cho Nashima. Nashima nghe anh bị cào rách mặt, liền qua xử Soja, nhưng cô cũng không làm quá lộ liễu, không mắng Soja vì sao cào con trai lớn, mà chỉ giục cô giặt chăn nhanh lên. Soja giặt không đàng hoàng, Nashima lại kiếm cớ dạy dỗ tiếp. Ông bố chồng thấy con trai lớn bị thương
cũng ngồi không yên. Ông đứng dậy đi tới chỗ Soja, rồi xử cô luôn, hỏi sao ra tay nặng như vậy, làm con trai lớn bị trầy mặt. Soja nói, cô không cố ý, chỉ là lỡ tay thôi. Ông bố chồng nói, dù không cố ý, cũng phải bị phạt, nhưng ông bố chồng mệt rã rời rồi, không còn sức xử Soja nữa, nên ông bảo Nashima lo phần còn lại, cho con trai lớn hả giận. Con trai lớn chuẩn bị ra ngoài mua đồ, anh còn dẫn theo Lee Min-ho đi cùng. Trước khi đi, anh hỏi Nashima có cần mua gì không. Nashima nói, cô không cần gì cả, chỉ mua mấy đồ dùng thường ngày là được. Con trai lớn nói, đồ dùng thì chắc chắn sẽ mua, anh còn để ý thấy, dạo này Nashima lúc nào cũng mặc một bộ đồ, nên anh muốn mua cho cô một bộ mới, xem như phần thưởng, vì cô đã góp sức cho gia đình suốt thời gian qua. Nashima nói cô làm việc nhà, chăm ông bố chồng và bà mẹ chồng là chuyện nên làm, không cần thưởng gì hết. Với lại, nếu con trai lớn mua đồ mới cho cô, mà không mua cho Soja, thì Soja sẽ khó chịu. Con trai lớn nói, anh biết phải làm sao, bảo Nashima cứ yên tâm. Nói xong anh định đi luôn. Lee Min-ho chạy tới khoe với Soja, nói con trai lớn sẽ dẫn cậu đi dạo phố, còn mua đồ mới cho mẹ Nashima nữa. Con trai lớn thấy Lee Min-ho đang nói chuyện với Soja, liền đưa tay định ngăn lại, nhưng đã muộn. Lee Min-ho đã nói toang hết chuyện mua đồ ra hết rồi. Soja tức điên, cô gọi con trai lớn lại. Con trai lớn bước tới, Soja bảo cô cũng muốn đi mua sắm, bắt anh dẫn cô đi cùng. Con trai lớn nói, lần này anh ra ngoài không chỉ để đi dạo, anh còn định đi tìm việc nữa. Soja liền nói, cô vì cái nhà này mà lo toan đủ thứ, cũng bỏ ra rất nhiều, nên cô cũng cần được thưởng. Con trai lớn hỏi, cô đã làm được gì cho nhà này? Cô từng chăm ông bố chồng chưa? Từng phụ Nashima làm việc nhà chưa? Đến cả lúc bà mẹ chồng làm bánh, cô cũng không giúp, vậy mà còn đòi thưởng à? Soja nói cô mặc kệ, Nashima có gì thì cô cũng phải có, Nashima không có gì thì cô cũng muốn có. Nói xong, Soja bế cậu bé từ dưới đất lên, rồi đi thẳng vào phòng ngủ. Cô dọn dẹp trong phòng một chút, rồi xách túi của mình ra. Cô nói, sẽ bế cậu bé đi mua sắm cùng. Soja còn lôi tiền trong túi ra. Cô khoe mình nhiều tiền lắm. Không cần, con trai lớn mua cho, cô tự mua được. Lee Min-ho thấy Soja cầm tiền, liền đòi cô mua kẹo cho. Nhưng Soja hất cậu ra, còn nói có mua cũng không cho cậu ăn. Nashima bước tới kéo Lee Min-ho lại, không cho cậu cứ bám theo Soja. Con trai lớn thay đồ sạch, chuẩn bị dẫn Lee Min-ho đi mua đồ. Trước khi đi, anh lại tới hỏi ông bố chồng và bà mẹ chồng xem họ cần mua gì không, để anh tiện mua mang về. Ông bố chồng nói, chân ông vẫn chưa khỏi hẳn, bảo con trai lớn mua thuốc bôi cho ông. Con trai lớn bảo ông cứ yên tâm, anh sẽ mua về. Bà mẹ chồng nói, bà muốn ăn chút trái cây, lâu rồi bà không được ăn trái cây. Con trai lớn cũng đồng ý. Trước khi đi, con trai lớn còn dặn Nashima ở nhà chăm ông bố chồng và bà mẹ chồng cho tốt. Anh nói sẽ mua đồ mới cho Nashima. Bà mẹ chồng nghe anh nói mua đồ mới cho Nashima, liền gọi anh lại. Bà bảo anh suy nghĩ kỹ đi, đừng vì mua đồ cho Nashima mà khiến Soja ghen tức. Con trai lớn bảo anh biết rồi, Nashima chăm cả nhà có công, mua đồ mới cho cô ấy là chuyện bình thường, còn Soja thì anh sẽ không mua gì cho cô ta cả. Nói xong, con trai lớn dẫn Lee Min-ho đi luôn. Soja bước ra khỏi phòng ngủ, vì con trai lớn không dẫn cô đi mua sắm, nên cô tức không chịu nổi, miệng lẩm bẩm toàn lời khó nghe. Cô nói từ giờ cô sẽ không làm bất cứ việc nào nữa. Anh không dẫn cô đi, cũng không mua gì cho cô, bảo ông bố chồng và bà mẹ chồng có gì thì đi tìm Nashima. Bà mẹ chồng nói không mua gì cho Soja là đáng đời cô ta. Soja bảo cứ chờ đấy, rồi quay vào phòng ngủ. Ông bố chồng buồn ngủ muốn chợp mắt, bảo Nashima lấy chăn trải xuống đất. Ông còn nói lúc ngủ, ông sợ bé Mila làm ồn. Bà mẹ chồng vừa đi, ông bố chồng đã bảo Nashima dọn việc nhà, nhưng còn dặn cô làm nhẹ tay thôi, đừng làm ồn khiến ông không ngủ được. Nashima nói cô biết rồi. Cô cầm rẻ lau bắt đầu dọn dẹp, lau gương và lau cửa sổ. Còn Soja đang tức trong người, lại bước ra khỏi phòng ngủ, thấy Nashima đang làm việc, trong đầu cô lại nảy ý xấu. Cô đá một xô nước bẩn trong bếp, rồi bê tới chỗ Nashima, còn trách Nashima làm việc nhà kiểu gì vậy, dọn bếp xong mà không chịu đổ nước bẩn đi. Nashima nói cô đang lau cửa, chưa kịp đi đổ thôi, nếu Soja đã nhớ ra rồi thì tự đổ đi. Soja nói, nếu bắt cô đổ nước bẩn thì coi như cô cũng làm việc nhà rồi. Nếu con trai lớn mua đồ mới cho Nashima thì Nashima phải đưa đồ mới cho cô. Nashima không đồng ý, hai người cãi nhau rồi đi ra sân. Sân rộng hơn,
nên Soja bắt đầu kiếm chuyện với Nashima. Soja lại bắt đầu làm loạn rồi, vì con trai lớn và bà mẹ chồng đều không có nhà. Ông bố chồng thì vẫn ngủ mê, trong nhà không ai đứng về phía Nashima. Cô ta muốn nhân cơ hội này để xử Nashima cho ra hồn. Cô ta nói Nashima giống vợ cả, chỉ cần ở đây thì đã là mối đe dọa lớn nhất của cô ta rồi. Cô ta bảo Nashima mau rời khỏi đây đi, nếu không cô ta sẽ khiến Nashima giống vợ cả, trắng tay hết. Nashima nói cô ấy không giống vợ cả là vì quá hiền nên mới bị cô ta bắt nạt đến mức phải đi. Cô có thể đuổi vợ cả nhưng không đuổi được tôi đâu. Soja nói đã nói tới mức này rồi thì cứ chờ xem ai thắng. Nashima bảo cứ thử đi, cô ấy cũng không dễ bị bắt nạt đâu. Nói xong, Nashima lại tiếp tục lau cửa sổ, còn Soja thì gom quần áo phơi từ hôm qua, mang vào phòng ngủ cất đi, rồi lại bước ra ngoài, tiếp tục kiếm chuyện với Nashima. Cô ta đá vào cái xô nước bẩn, rồi nói với Nashima, bảo cô ấy mang xô nước đó đi đổ. Nashima không thèm để ý, vẫn tiếp tục lau cửa kính. Soja đi tới trước mặt Nashima, rồi bắt đầu gây sự. Cô ta nói, Nashima đang lười biếng, sao không nghe lời cô ta sai bảo. Kế hoạch lần này của Soja là chuẩn bị từ lâu rồi. Cô ta lấy sẵn một sợi dây ra, rồi đẩy ngã Nashima xuống. Cô ta nói với Nashima, tôi đã cho cô cơ hội rời đi rồi, nhưng cô không chịu đi, thì đừng trách tôi không nể nang. Nashima hỏi Soja, cô định làm gì tôi? Soja nói, cô ta sẽ trói Nashima lại, giống như từng trói vợ cả ngày trước. Đến khi Nashima đồng ý rời khỏi đây, thì cô ta mới chịu thả ra. Càng lúc càng không hiểu Soja nghĩ gì nữa, nhìn cứ như tinh thần, cô ta có vấn đề. Soja chắc là thật sự mất kiểm soát rồi, cô ta lại dùng đúng chiêu cũ, trói chặt Nashima lại. Cô ta còn nói với Nashima, cô ta rất có kinh nghiệm, trước đây vợ cả cũng từng bị trói như vậy, cuối cùng bị bỏ đói suốt 2 ngày 2 đêm. Vợ cả phải cầu xin thì cô ta mới chịu buông tha. Nếu Nashima chịu xin lỗi ngay bây giờ thì cô ta sẽ cân nhắc thả ra để cô ấy đỡ khổ hơn. Soja đúng là quá đáng thật, càng ngày càng bất thường. Người quay phim nên ghi lại hết rồi báo cho Lee Min Ho tới xử lý, chứ để cô ta ở nhà sẽ còn hại người khác. Có khi ở chỗ họ chuyện như thế này lại quá bình thường nên chẳng ai coi ra gì. Dù Lee Min Ho có biết cũng chẳng làm được gì. Vợ cả ngày trước cũng từng bị vậy, cuối cùng cũng chìm luôn, không ai giải quyết. Soja chẳng bị phạt gì, cùng lắm bị ông bố chồng mắng vài câu. Soja trói Nashima xong rồi đi lấy chăn ra trải xuống đất, sau đó kéo Nashima nằm lên trên. Soja nghĩ tới nghĩ lui rồi bắt đầu tìm chỗ để giấu Nashima. Cô ta lại nghĩ tới nhà kho, nhưng rồi lại sợ nhà kho không an toàn, dễ bị người nhà phát hiện. Cô ta đi mở cổng lớn, định kéo Nashima ra ngoài. Soja thật sự quá tệ rồi. Dù bây giờ cô ta chưa bị quả báo, nhưng chắc chắn chỉ là sớm muộn thôi. Soja suy nghĩ mãi, cuối cùng vẫn quyết định giấu Nashima trong nhà kho. Cô ta bắt Nashima nằm lên tấm chăn, rồi kéo mạnh tấm chăn đi. Vóc dáng Soja với Nashima cũng ngang nhau, nên kéo vậy cũng tốn sức lắm. Soja loay hoay một lúc lâu, mới kéo được Nashima vào nhà kho. Cô ta còn định đóng cửa lại, không cho người quay phim ghi hình. Người quay phim đẩy cửa ra, rồi nói với Soja, những gì cô vừa làm, tôi đã quay lại hết rồi. Tốt nhất cô thả Nashima ra đi, không thì khi con trai lớn về, tôi sẽ đưa đoạn này cho anh ấy xem. Soja đuổi người quay phim ra khỏi kho, còn cảnh cáo, nếu dám nói với con trai lớn. Con trai lớn xách đầy đồ đạc trở về, anh đưa sữa bột cho hai bé song sinh cho Soja, rồi nói với ông bố chồng là đã mua thuốc bôi, bảo ông cất vào hộp thuốc đi. Bà mẹ chồng hỏi, có phải anh mua trái cây cho bà không? Con trai lớn nói anh quên mua rồi, lần sau sẽ mua bù. Đồ anh xách là quần áo mới mua cho Nashima. Rồi anh hỏi Nashima đâu rồi? Ông bố chồng nói ông không biết, bảo anh hỏi Soja. Soja nói, Nashima về nhà mẹ rồi, bảo con trai lớn đừng tìm nữa. Con trai lớn nói lúc anh đi, Nashima vẫn còn ở đây, sao có thể tự nhiên về nhà mẹ được? Anh quay sang hỏi ông bố chồng lần nữa. Ông bố chồng nói ông ngủ suốt, còn bà mẹ chồng thì qua nhà hàng xóm. Nashima có về nhà mẹ hay không? Họ thật sự không biết. Soja hỏi, sao anh phải vội tìm Nashima vậy? Con trai lớn nói, anh mua đồ mới cho Nashima, muốn cô ấy mặc thử xem sao. Soja nói, cô có thể mặc thử thay Nashima. Nhưng con trai lớn lập tức ngăn lại và nói rõ, bộ đồ này là anh mua cho Nashima, bảo Soja đừng có nghĩ tới. Nói xong anh để đồ qua một bên, rồi quay lại hỏi dồn Soja, có phải cô lại gây chuyện với Nashima không? Soja nói, cô đã nói rồi, Nashima về nhà mẹ, nếu anh không tin
thì tự qua đó mà kiểm tra, xem Nasima có ở đó không. Nhưng con trai lớn không hề tin lời Soja. Anh bắt đầu tìm khắp nhà, tìm hết từng phòng một, kể cả chỗ cầu thang, cũng không thấy Nasima đâu. Đến lúc anh định ra nhà kho. Lúc này, con trai lớn đã đoán ra Nasima đang ở trong nhà kho. Anh biết chắc cô ấy bị Soja giữ lại, nếu không thì Nasima không thể im lặng như vậy. Lần này con trai lớn không nhịn nữa, anh cầm gậy lên rồi xử Soja. Hỏi sao cô cứ kiếm chuyện với Nasima mãi vậy? Soja nói, cô làm vậy là vì con trai lớn, vì anh mua quần áo mới cho Nasima. Cô ta tức đến phát điên, nên mới trút hết lên Nasima. Con trai lớn nói, mua đồ cho Nasima là điều cô ấy xứng đáng nhận được. Chờ anh tìm được Nasima, rồi sẽ quay lại tính tiếp với Soja.